Chào các bạn nhé, mình là Hải Nguyễn. Nay mình xin giới thiệu với các bạn một mẫu Zippo mới về của bên mình nhá. Mẫu này có cái hộp rất là độc đáo này. Đây là chiếc hộp của mấy anh cao bồi miền Tây. Đây. Trước mình muốn giới thiệu hôm nay là một chiếc Zippo được ốp emblem hai mặt. Đây là mặt trước này, mặt sau này cũng được gắn emblem này. Hình khẩu súng rất độc. Khẩu súng này thì được làm từ bằng đồng nhá, làm bằng đồng. Đây là được gắn 5 châm này. 5 châm này mục đích là để lúc chúng ta mở nắp lên là nó sẽ tạo thành hình vuông góc, thành hình khẩu súng. Ở đây còn có ký hiệu ZP1932, mình nghĩ chắc là năm, nghĩa là năm của Zippo, năm thành lập ấy. Đây, rất độc. Và khẩu này có thể được lên đạn này. Đấy, em thiết kế rất là hay. Bản này có một nhược điểm là nó làm từ chrome bóng, cho nên là hơi bị vân tay. Mình phải đeo vân tay, không là mình mà review là vân tay mình bám hết vào đây này. Hãng còn bonus cho mình thêm một băng đạn này. Cái này chắc để trang trí thôi. Rồi, chào các bạn nhé. Sau mình sẽ review thêm những chiếc độc đáo hơn của bên mình nhé.